Người ta giờ này đã xem tivi rồi, con nhà mình thì làm mấy cái trò vô bổ này. Ngồi đây, cầm lấy và hoàn thành KPI xem tivi. Sau đó nối còi với một điện rồi tiến hành đấu cực dương của chuông với một trong nút ở đây từ lúc và ép rồi cùng test nhé.
bye. Bye bye. Bye bye.
Mm-hmm.